Mọi thứ bạn đang trải qua hôm nay không phải ngẫu nhiên. Mọi nỗi khổ, mọi hạnh phúc đều có một hạt giống ban đầu gọi là nhân. Có thể bạn đang ngồi đây, lặng lẽ nghe từng dòng này trong một chiều nhiều mây. Hay có thể bạn đang đi giữa phố xá ồn ào, nhưng lòng lại chật kín những câu hỏi không tên. Dù bạn là ai, ở đâu, thì xin được mời bạn dành ra vài phút cho chính mình. Không để chạy trốn cuộc sống, mà là để lắng nghe cuộc đời từ một góc khác, góc nhìn của nhân quả và góc nhìn của sự tỉnh thức. Bởi vì có những điều nếu ta không dừng lại, ta sẽ chẳng bao giờ thấy được. Chúng ta thường hỏi, tại sao tôi khổ? Tại sao họ làm điều sai mà vẫn hạnh phúc? Tại sao tôi sống tử tế mà vẫn gặp toàn điều bất như ý? Những câu hỏi ấy không phải là sai, nhưng chúng sẽ không bao giờ có câu trả lời trọn vẹn nếu ta chỉ nhìn trên bề mặt. Cuộc sống này không bắt đầu từ hôm nay, và nghiệp quả không kết thúc ở ngày mai. Video hôm nay sẽ là một chuyến đi nhẹ nhàng vào bên trong chính mình, không màu mè, không hô hào, chỉ là một cái chạm rất khẽ để bạn tự soi lại. Vì sao mình khổ? Vì sao người khác sống an yên, còn mình thì dằn vặt? Và quan trọng hơn, làm sao để chuyển hóa nghiệp để đời này không phải lặp lại đời trước? Không ai có thể sống thay bạn, không ai có thể gánh giùm nghiệp của bạn. Nhưng bạn có thể chọn sống khác khi bạn bắt đầu hiểu rằng mỗi hành động ta từng làm, mỗi lời ta từng nói, mỗi ý nghĩ ta từng khởi lên đều như hạt giống đang âm thầm nảy mầm, không mất đi, chỉ là chưa đến lúc trổ quả. Nếu bạn đang đau khổ, xin đừng vội trách đời. Có thể bạn đang thu hoạch điều gì đó từ ngày xưa mà chính mình cũng không còn nhớ. Nếu bạn đang hạnh phúc, cũng đừng vội ngạo nghễ. Hãy dùng phước báu ấy để gieo thêm nhân lành. Bởi nếu không biết giữ gìn, hoa sen cũng có ngày úa tàn. Và nếu bạn đang hoang mang, chưa biết phải bắt đầu từ đâu, thì hãy để video này trở thành một chiếc chuông gió nhẹ nhàng rung lên trong tâm thức bạn. Không đánh thức bằng tiếng ồn, mà bằng một lời nhắc dịu dàng. Mọi thứ bạn đang trải qua hôm nay không phải ngẫu nhiên. Bạn chính là người đã gieo, và bạn cũng chính là người có thể chuyển hóa. Chào mừng bạn đến với không gian của sự tỉnh thức. Hành trình này không có ai thắng ai thua, chỉ có ai hiểu được sớm thì an vui sớm, ai hiểu muộn thì khổ lâu một chút. Nhưng dù sớm hay muộn, hiểu vẫn luôn là bước đầu tiên. Và bạn đang bắt đầu bước đi. Ngay lúc này, có một sự thật lặng lẽ nhưng vô cùng sâu sắc. Đời sống này không vận hành theo mây rủi, mà theo nhân quả. Và bạn có thể không tin, nhưng bạn không thể thoát khỏi nó. Chào bạn, người hữu duyên đang nghe những lời này. Trong hành trình lặng lẽ của kiếp người, đôi khi ta tự hỏi, vì sao mình khổ? Vì sao dù đã cố gắng rất nhiều, cuộc đời vẫn cứ quay lưng? Vì sao người kia sống thảnh thơi, an nhiên, còn mình thì mãi luẩn quẩn trong những nỗi dằn vặt không tên? Câu trả lời không nằm ở bên ngoài, mà nằm trong những hạt giống mà bạn, tôi và tất cả chúng ta đã từng vô tình hay cố ý gieo xuống. Hãy để tôi kể bạn nghe một điều đơn giản. Khi bạn gieo một hạt cam, bạn sẽ nhận được trái cam. Khi bạn trồng cây xương rồng, bạn không thể đòi nó nở hoa sen. Cũng vậy, trong từng suy nghĩ bạn khởi lên, từng lời bạn nói ra, từng việc bạn làm, bạn đang gieo một hạt giống. Nhân là những gì bạn gieo: ý nghĩ, lời nói, hành động. Quả là những gì bạn nhận lại: niềm vui, khổ đau, may mắn, rủi ro. Đây không phải là triết lý Phật giáo dành riêng cho những ai tin đạo, mà là quy luật vận hành âm thầm của vũ trụ, công bằng đến mức không cần ai can thiệp. Đức Phật từng nói, dù bạn có trốn vào trong núi sâu hay bay lên trời cao, quả báo vẫn tìm đến bạn như bóng theo hình, như bánh xe theo dấu chân trâu. Nhân quả không phải đến để phán xét bạn, mà để phản chiếu lại chính bạn, trung thực hơn cả gương soi. Hiểu nhân quả là hiểu chính mình. Khi bạn buông một lời cay nghiệt, bạn không chỉ làm người khác tổn thương, bạn đang gieo vào tâm thức mình một năng lượng tiêu cực, và nó sẽ trở lại. Có thể không hôm nay, nhưng chắc chắn sẽ trở lại khi bạn âm thầm giúp đỡ ai đó, dù không ai biết, dù chẳng ai ghi nhận,
bạn vừa gieo một nhân lành, và quả của nó có thể là một cơ hội bất ngờ, một người bạn tốt, hay đơn giản một ngày bình an trong tâm hồn. Vũ trụ không nghe lời bạn cầu nguyện. Vũ trụ chỉ ghi nhận chính xác những gì bạn đã gửi đi. Đức Phật dạy, muốn biết đời này mình ra sao, hãy nhìn vào những gì mình đã làm trong quá khứ. Muốn biết đời sau mình sẽ thế nào, hãy nhìn vào những gì mình đang làm hôm nay. Và điều kỳ diệu là nếu bạn hiểu điều này sâu sắc, bạn sẽ không còn trách người. Bạn sẽ không còn oán than số phận. Bạn sẽ bắt đầu sống khác đi. Bạn sẽ không buông lời oán trách khi gặp chuyện không như ý. Bạn sẽ chọn gieo những điều tốt lành dù cuộc đời chưa trả lại ngay. Vì bạn biết bạn đang làm vườn cho chính tương lai của mình. Sự hiểu biết về nhân quả không khiến bạn sợ hãi. Nó khiến bạn tỉnh thức. Nó khiến bạn bắt đầu sống với ý thức thay vì bản năng. Bạn bắt đầu quan sát tâm mình. Trước khi phản ứng, bạn bắt đầu đặt câu hỏi: việc này sẽ tạo nghiệp gì? Bạn bắt đầu làm việc thiện, không vì ai, mà vì muốn mình bình an. Và rồi, một ngày nào đó, bạn nhận ra sự bình an không đến từ việc bạn có bao nhiêu tiền hay có bao nhiêu người yêu thương, mà từ việc bạn sống mỗi ngày ra sao. Bạn gieo những gì bằng chính tay mình. Có một câu nói trong Kinh Pháp Cú thật đẹp: hận thù diệt hận thù, đời này không thể có. Từ bi diệt hận thù, đó là định luật muôn đời. Bạn gieo thù hận sẽ nhận lại oán trách. Bạn gieo từ bi sẽ nhận về yên lành. Và bạn có quyền chọn điều mình muốn gieo từ giây phút này. Video hôm nay không phải để bạn tin, mà để bạn thử sống có ý thức hơn một chút. Thử nói lời tử tế hơn một chút. Thử dừng lại trước khi làm điều gì đó mà bạn biết sẽ gieo nghiệp xấu. Không ai đi thay bạn trên con đường này. Không ai gánh nghiệp thay bạn được. Nhưng nếu bạn đủ dũng cảm để nhìn lại mình, bạn sẽ thấy nhân quả không phải là một bản án, mà là một cơ hội để chuyển hóa chính mình. Và từ đây, cuộc đời sẽ bắt đầu nhẹ hơn, bình an hơn. Và bạn sẽ biết ơn cả những khổ đau từng đến. Vì nhờ đó bạn tỉnh thức. Bạn sẵn sàng đi tiếp chứ. Hẹn gặp bạn ở phần tiếp theo, nơi chúng ta sẽ nói về làm sao để chuyển nghiệp, để sống một đời an vui. Có những nỗi khổ không thể gọi tên. Bạn không làm gì sai, nhưng vẫn thấy đời mình chật vật. Bạn sống tử tế, nhưng lại bị tổn thương từ những điều chẳng ngờ tới. Bạn nỗ lực hết lòng, nhưng hạnh phúc lại luôn ở một khoảng cách mơ hồ. Và rồi bạn tự hỏi, tại sao mình khổ như vậy? Video hôm nay là dành cho bạn, người đang đi qua những điều không ai thấy, những vết thương không ai hiểu. Bởi vì tất cả những gì bạn đang gánh chịu hôm nay có thể bắt nguồn từ những điều bạn không hề nhớ. Đây không phải mê tín. Đây là sự thật về nghiệp và nhân quả. Đây là chiếc chìa khóa để bạn không oán trách, không đổ lỗi, mà bắt đầu hiểu và chuyển hóa cuộc đời mình. Có những nỗi khổ đến từ đời trước. Đó là điều đầu tiên, sâu sắc nhất mà nhiều người không muốn chấp nhận. Bạn sinh ra trong một gia đình nghèo khó, cha mẹ nghiện ngập, bạo lực. Bạn mang trên thân thể những căn bệnh bẩm sinh không thể chữa. Bạn gặp tai nạn, mất mát, tổn thất mà không thể lý giải vì sao mình lại phải gánh chịu. Người đời nhìn vào, nói đó là số phận. Nhưng Đức Phật gọi đó là nghiệp. Nghiệp không phải là sự trừng phạt. Nghiệp là kết quả của những gì bạn từng nghĩ, từng làm, từng nói dù bạn không còn nhớ. Có thể là từ đời trước, có thể là từ rất xa xưa, trong dòng luân hồi dài bất tận. Giống như bạn gieo một hạt giống rồi quên bẵng đi, nhưng đất trời không quên. Khi đủ duyên, hạt giống ấy nở hoa và bạn phải nhận lấy quả. Không phải để trừng phạt bạn, mà để bạn học ra bài học. Bởi vì nếu bạn không học, bạn sẽ tiếp tục lặp lại. Một người từng phụ bạc, ai đó sẽ bị phụ bạc. Một người từng cướp đi hạnh phúc của người khác sẽ khó tìm thấy hạnh phúc thật sự cho riêng mình. Nhân quả là công bằng, nhưng không phải lúc nào cũng xảy ra ngay lập tức. Rồi có những nỗi khổ là do bạn tự tạo ra hôm nay mà bạn không nhận ra. Bạn buông một lời chỉ trích ai đó thật nặng nề rồi quên đi, nhưng lời đó làm họ tổn thương nhiều năm.
Bạn ghen tị khi thấy người khác thành công, nhưng ngoài mặt vẫn cười. Bạn gom góp, tích trữ, lo cho riêng mình mà không biết rằng tâm ích kỷ đó đang đóng lại cánh cửa của sự rộng lượng và bình an. Từng hành vi nhỏ, từng tâm niệm thoáng qua đều là một nhân. Gieo mãi những nhân bất thiện, làm sao mong quả thiện sẽ đến. Nỗi khổ có thể đến từ một ánh mắt khinh thường người khác, từ một lần nói dối, từ một lần đặt cái tôi lên trên tất cả. Bạn nghĩ đó là chuyện nhỏ, nhưng nhân quả không bỏ sót điều gì. Cái gì gieo ra sẽ có ngày trở lại. Nhưng bạn ơi, nỗi khổ không phải để bạn oán trách, mà là để bạn chuyển hóa. Đức Phật dạy, không ai thoát được nhân quả, nhưng ai cũng có thể chuyển nghiệp bằng chánh niệm và tu sửa. Câu nói đó như một luồng ánh sáng cho tất cả những ai đang sống trong bóng tối. Nó nói rằng bạn không bị trừng phạt, bạn đang được chỉ đường. Nếu hôm nay bạn khổ vì nói lời cay độc, bạn có thể bắt đầu bằng việc nói lời thiện lành. Nếu hôm nay bạn khổ vì từng gây tổn thương cho người khác, bạn có thể bắt đầu bằng việc xin lỗi, hóa giải hoặc âm thầm làm điều tốt lành để bù đắp. Nếu hôm nay bạn khổ vì thiếu thốn, bạn có thể bắt đầu bằng việc chia sẻ, dù là chút ít. Nghiệp không phải là định mệnh bất biến. Nghiệp giống như đất, bạn có thể trồng hoa hoặc trồng gai. Bạn là người chọn mỗi ngày. Người hiểu nhân quả sẽ không hỏi tại sao tôi khổ, mà sẽ hỏi tôi đã từng gieo gì và hôm nay tôi cần học điều gì. Và rồi họ sẽ nhẹ nhàng hơn, bớt oán trách, bớt đổ lỗi, bớt than thân trách phận. Vì họ biết mọi thứ đều có lý do và mọi nỗi khổ đều có lối thoát. Vấn đề không phải là bạn đã gieo gì trong quá khứ, mà là từ giây phút này bạn sẽ chọn gieo điều gì. Nên nếu hôm nay bạn đang mỏi mệt, tổn thương, mất niềm tin, đừng vội gục ngã. Hãy tự hỏi mình đang học bài học gì từ nỗi khổ này, và rồi lặng lẽ điều chỉnh tâm mình, lặng lẽ sống đẹp hơn, lặng lẽ tu sửa từng chút một trong từng suy nghĩ, lời nói, hành động. Vì nghiệp không cần phải sợ, chỉ cần hiểu là có thể chuyển. Hiểu rồi thì không ai có thể làm bạn khổ lâu dài được nữa. Vì bạn đã tìm được chìa khóa để bước ra khỏi vòng lặp của đau khổ. Chìa khóa đó mang tên chánh niệm và tỉnh thức. Có một ngày bạn chợt ngồi lặng lẽ nhìn lại những gì đã qua trong đời mình. Từng mối quan hệ đổ vỡ, từng nỗi đau không tên, từng lần bị tổn thương mà chẳng hiểu vì sao. Bạn từng oán trách người, từng trách phận, từng nghĩ cuộc đời bất công quá. Nhưng rồi nếu bạn đủ duyên để gặp được câu nói nhẹ như gió, biết nhân quả sẽ bớt khổ, thì có thể hôm ấy là ngày bạn bắt đầu sống một cuộc đời khác, một đời nhẹ hơn, an lành hơn và có ý nghĩa hơn. Biết nhân quả, bạn sẽ không còn trách người, trách đời. Bạn còn nhớ lần cuối cùng ai đó làm bạn tổn thương không? Có thể là một người bạn phản bội, một người thân quay lưng, hay một người bạn yêu lại khiến bạn đau. Những câu hỏi dằn vặt thường vang lên trong đầu. Tại sao lại là tôi? Tôi làm gì sai? Sao tôi luôn gặp người như vậy? Nhưng khi bạn hiểu về nhân quả, bạn sẽ thấy mọi người ta gặp đều là kết quả từ nhân mình đã từng gieo. Có thể ở kiếp này, có thể ở một thời rất xa mà bạn không nhớ nổi. Nhưng vũ trụ thì không quên. Mỗi lời ta nói, mỗi hành động ta làm, mỗi tâm ý ta khởi lên đều là những hạt giống. Và hạt nào gieo xuống, đất sẽ trả lại đúng hạt đó. Không có gì là ngẫu nhiên. Và vì thế, không còn gì đáng để oán trách. Khi bạn hiểu điều đó, bạn sẽ thôi nói người ta làm tôi đau, mà sẽ nhẹ nhàng tự hỏi, tôi đã từng vô tình làm ai đau như vậy chưa? Sự trách móc sẽ chuyển thành tỉnh thức. Sự oán giận sẽ chuyển thành lòng biết ơn. Vì người kia đến không phải để làm bạn khổ, mà để cho bạn trả một món nợ vô hình. Biết nhân quả, bạn sẽ biết cách tự chữa lành. Người không hiểu nhân quả sẽ sống với tâm lý nạn nhân. Họ luôn thấy mình là người bị hại. Họ sống trong oán hận, trách móc và khổ đau không dứt. Nhưng người hiểu nhân quả thì biết rằng mọi việc đang xảy ra không phải để trừng phạt bạn, mà để nhắc bạn nhớ bạn từng là ai. Đức Phật dạy, nghiệp không phải để oán trách mà để chuyển hóa. Và sự chuyển hóa bắt đầu
Khi bạn chấp nhận tôi đang trả nghiệp, tôi không còn than trách vì xui xẻo, vì số phận hẩm hiu. Tôi chỉ lặng lẽ nhìn vào bên trong và nói với chính mình, cái gì đến tôi đón nhận, nhưng tôi sẽ không để nó tạo thành nghiệp mới. Bạn biết không, người hiểu nhân quả là người bắt đầu sống bằng ánh sáng của chánh niệm. Họ không cố gắng thay đổi thế giới, mà họ quay về thay đổi chính mình. Họ không cố kiểm soát người khác, mà họ học cách kiểm soát tâm mình. Và nhờ đó, họ chữa lành từ trong ra ngoài. Không cần ai xin lỗi, không cần ai hiểu, vì họ đã hiểu chính mình là đủ. Biết nhân quả, bạn bắt đầu sống có chủ đích. Bạn bắt đầu nói những lời lành, vì bạn biết mỗi lời đều là hạt giống. Bạn bắt đầu nghĩ những điều thiện, vì bạn biết ý nghĩ cũng tạo nghiệp. Bạn bắt đầu giúp người không cần điều kiện, vì bạn hiểu phước không đến từ lời khen, mà từ tâm ý chân thành. Người biết nhân quả không phải là người không bao giờ khổ, mà là người khi khổ không than, không trách, không gục ngã. Họ khổ trong hiểu biết, họ đau trong sự chấp nhận. Và chính vì vậy họ vượt qua nhẹ nhàng và bền bỉ hơn bất kỳ ai. Một người khi đã thấm nhuần nhân quả sẽ không còn hỏi tôi phải làm gì để người khác đối xử tốt với mình, mà họ sẽ hỏi tôi có đang sống đúng để gieo nhân lành không. Và chính sự tự hỏi ấy là bước đầu của một cuộc sống an nhiên. Bạn thân mến, nhân quả không phải là đe dọa, nó là chiếc gương hiền lành phản chiếu lại chính mình. Nhân quả không có cảm xúc, không có yêu hay ghét, không thiên vị. Nó chỉ trả lại đúng những gì ta đã từng gửi đi. Thế nên, người khôn ngoan là người sống có ý thức. Họ không gieo điều ác dù là trong ý nghĩ. Họ không nói điều tổn thương dù là vô tình. Và họ không làm điều sai dù là trong bóng tối. Bởi vì họ biết quả báo không đến ngay không có nghĩa là không đến. Giống như khi bạn gieo một hạt cam, bạn không thể đòi quả ngọt chỉ sau một ngày. Nhân quả cũng vậy, có khi trả liền trong 1 giờ, có khi lặng lẽ đợi đến đời sau. Nhưng bạn đừng sợ, vì nếu bạn biết gieo điều thiện hôm nay, thì ngày mai và những đời sau nữa sẽ nhẹ nhàng hơn. Cuối cùng, xin hãy nhớ lời Phật dạy, tất cả chúng sinh đều là chủ nhân của nghiệp. Nghiệp là di sản, là quyến thuộc, là nơi nương tựa. Bạn chính là người viết nên số phận mình bằng từng hành động bạn chọn mỗi ngày. Và nếu hôm nay bạn chọn hiểu nhân quả, thì bạn vừa đặt bước chân đầu tiên trên con đường an lạc. Một con đường không ai đi giúp bạn được, nhưng cũng là con đường đẹp nhất, vì nó dẫn bạn về chính mình. Có những người mang nỗi khổ triền miên trong đời, không phải vì họ bị phạt bởi số phận, mà vì họ không biết cách chuyển hóa nghiệp. Nghiệp không phải là bản án chung thân, nó là dòng chảy. Nếu bạn biết quay thuyền, bạn sẽ không còn bị cuốn trôi. Video hôm nay là một lời nhắc nhẹ từ cuộc đời. Bạn không phải là nạn nhân của quá khứ. Bạn là người làm chủ hiện tại và người viết tiếp tương lai. Chuyển nghiệp là con đường đi về phía ánh sáng. Không ai sinh ra đã hoàn hảo. Không ai sống mà không từng lỡ tay gieo những hạt giống sai. Nhưng điều quan trọng không phải là bạn đã từng gieo gì, mà là hôm nay bạn có đang tiếp tục gieo hay không. Một người từng sống trong giận dữ, tham sân, ích kỷ, nhưng nếu họ dừng lại, họ nhận ra, họ biết quay đầu, thì mỗi bước đi của họ sau đó đều có thể trở thành phước báu. Đức Phật từng dạy, dù quá khứ của bạn có đen tối đến đâu, nó cũng không thể ngăn bạn bắt đầu lại với một tâm hồn sáng trong. Chuyển nghiệp không phải là điều huyền bí, đó là sự thay đổi từ bên trong, đủ mạnh mẽ để thay đổi cả những hệ quả bạn đang gánh chịu. Một người nông dân nếu lỡ gieo giống xấu, không thể ngồi đó oán than. Họ phải bắt tay dọn đất, nhổ bỏ cỏ dại, vun lại phân lành và gieo những hạt giống mới. Cuộc đời bạn cũng thế. Bạn có thể từng thất bại, từng đau khổ, từng vướng vào những mối quan hệ độc hại, nhưng bạn hoàn toàn có thể chuyển hướng, bắt đầu từ ngày hôm nay. Vậy chuyển nghiệp là gì và tại sao nó lại có sức mạnh đến vậy? Chuyển nghiệp là khi bạn đủ tỉnh thức để không tiếp tục lặp lại cái cũ, là khi bạn dừng lại những lời oán than và bắt đầu lắng nghe chính mình, là khi bạn không còn hỏi tại sao tôi khổ, mà thay vào đó là tôi cần học gì từ nỗi khổ này.
Người tỉnh thức không còn chạy trốn đau khổ. Họ nhìn vào nó, họ hiểu nguyên nhân, và họ chọn sống khác đi, sống bằng một tâm khác, một cách hành xử khác. Đó là lúc nghiệp bắt đầu chuyển. Và đây là những cách bạn có thể làm để chuyển nghiệp mỗi ngày. Thứ nhất, tu tâm, sửa tính. Chuyển nghiệp không cần phải lên núi ẩn tu. Nó bắt đầu từ việc mỗi sáng bạn nhìn vào gương và hỏi: tôi có còn nóng nảy không? Tôi có còn sống trong ganh ghét không? Tôi có đang sống vị tha không? Mỗi khi bạn chọn tha thứ thay vì thù hận, bạn đang chuyển nghiệp. Mỗi khi bạn nhẫn nhịn thay vì phản ứng bốc đồng, bạn đang chuyển nghiệp. Thứ hai, bố thí, nhưng không chỉ là tiền của. Bố thí là tặng người khác một phần phước báu của bạn. Đó có thể là một bữa cơm, một quyển sách, một câu nói làm dịu lòng người khác. Bạn có biết rằng mỗi lần bạn làm ai đó nhẹ lòng là một lần bạn gieo nhân lành. Bố thí không cần phô trương, càng âm thầm càng sâu sắc. Vì bạn không cho để được biết ơn, bạn cho để giải trừ nghiệp xấu của mình. Thứ ba, tụng kinh, thiền định và sám hối. Không phải để trở thành người tu, mà để trở về với bản thể sáng trong của chính bạn. Tụng một bài kinh là đang dạy lại tâm mình. Ngồi thiền 10 phút mỗi ngày là đang trở về quan sát mọi hạt giống trong tâm, để biết hạt nào cần nhổ bỏ. Sám hối không phải là tội lỗi. Sám hối là can đảm thừa nhận, là sự trong sạch quay trở lại. Như nước đục được lặn xuống, lòng bạn cũng sẽ sáng dần lên. Cuối cùng, làm việc thiện không cần ai biết. Người mới học đạo thường muốn kể cho cả thế giới biết mình đang tu. Người hiểu đạo lại chỉ âm thầm sống, vì họ biết phước báu đến từ hành động, không đến từ lời kể. Bạn giúp người không cần ai ca ngợi, chỉ cần lòng bạn thấy vui là đủ. Vì mỗi hành động lành bạn làm, dù nhỏ, đều được ghi lại trong dòng chảy của nghiệp. Và một ngày nào đó, khi bạn gặp may mắn, không lý do, gặp người tốt mà chẳng hiểu vì sao, đó là lúc nghiệp lành trở về. Đức Phật dạy, không có gì quý hơn một tâm thiện lành. Tâm ấy là con đường đưa ta vượt thoát khổ đau. Bạn có đang khổ không? Đừng sợ. Đó không phải là hình phạt. Đó là lời mời bạn trở về, sửa lại con đường. Và con đường ấy bắt đầu bằng một thay đổi nhỏ, từ nhận thức. Chuyển nghiệp không phải chuyện của người tu, mà là chuyện của người muốn sống an vui. Từ hôm nay, hãy sống chậm lại để quan sát tâm mình. Hãy nói lời hiền hòa để không gieo khẩu nghiệp. Hãy hành động tử tế để bồi phước cho chính mình. Vì mỗi thay đổi bạn làm hôm nay chính là hạt giống cho đời sống nhẹ nhàng hơn ngày mai. Bạn không cần thay đổi quá khứ, bạn chỉ cần chuyển hóa hiện tại là đủ để thay đổi cả tương lai. Đã đến lúc bạn buông xuống những câu hỏi khiến lòng mình nặng trĩu. Tôi sẽ sống thế nào nếu tương lai đầy bất trắc? Tôi có đủ tốt để được yêu thương? Tôi có đáng để hạnh phúc không? Bạn không cần trả lời những điều đó ngay lúc này, vì thật ra câu trả lời đã nằm sẵn trong từng hạt giống bạn đang gieo mỗi ngày, trong ý nghĩ, trong lời nói, trong hành động mà có khi bạn còn chưa để ý. Một ngày kia, bạn sẽ nhận ra sống an vui không phải là chờ đợi cuộc đời dịu dàng với mình, mà là học cách gieo vào đời những điều dịu dàng trước. Người sợ tương lai thường là người chưa bắt đầu gieo lại nhân. Người sống an vui là người đã học cách tin vào nhân quả. Tin rằng nếu hôm nay mình sống tử tế, thì ngày mai dù có chuyện gì xảy đến, mình cũng đủ bình an để bước qua. Hãy thử hình dung, bạn gieo một nụ cười chân thành với người lạ, có thể họ sẽ mỉm cười lại, và ngày hôm đó của bạn trở nên nhẹ nhàng. Bạn chia sẻ một phần cơm cho người khốn khó, có thể không ai biết, nhưng tâm bạn sẽ ấm lại. Bạn ngồi lại, tự hỏi lòng, tôi đang sống bằng tâm gì? Chỉ câu hỏi ấy thôi đã là một hạt giống tỉnh thức. Đức Phật từng dạy, người gieo nhân lành không cần cầu phúc, phúc tự đến. Người gieo nhân xấu không cần mong họa, họa cũng theo. Vậy nên, thay vì lo sợ điều chưa đến, hãy chú tâm vào những gì bạn đang gửi vào cuộc sống hôm nay. Hãy gieo tâm lành, bạn sẽ có bạn hiền. Không phải tất cả, nhưng những người ở lại bên bạn sẽ là những người khiến bạn thấy mình tốt đẹp hơn mỗi ngày. Hãy gieo yêu thương,
bạn sẽ được yêu thương lại. Không cần ngay lập tức, có khi rất lâu sau. Nhưng yêu thương thật sự như một hạt giống cần thời gian để đâm chồi. Và khi nó nở ra, nó sẽ phủ bóng mát cho cả tâm hồn bạn. Hãy gieo bình an bằng cách không làm tổn thương ai, kể cả chính mình. Không nói lời cay nghiệt, không giữ thù hận trong tim, không ép bản thân phải mạnh mẽ suốt đời. Bạn càng gieo bình an, bạn càng nhận lại một cuộc sống không còn giằng co, không còn oán trách. Và bạn biết không, tất cả điều này không cần bắt đầu bằng việc lớn lao. Chỉ cần một câu nói dịu dàng với cha mẹ cũng là hạt giống của hiếu thuận. Chỉ cần một cái ôm không lời với người thân yêu cũng là hạt giống của kết nối. Chỉ cần một lời xin lỗi với người từng bị bạn làm tổn thương cũng là hạt giống của thức tỉnh. Khi bạn biết gieo những điều nhỏ ấy, mỗi ngày bạn đang tạo ra vùng khí quyển an lành quanh mình. Đó là thứ giúp bạn ngủ yên vào mỗi tối, là thứ khiến người khác thấy nhẹ lòng khi đến gần bạn, và là thứ khiến bạn dần thôi không còn trách móc cuộc đời nữa. Cuộc sống không cần quá ồn ào để trở nên có ý nghĩa. Chỉ cần bạn bắt đầu lại từ một ý niệm lành, bắt đầu tha thứ, không phải vì người kia xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được an vui. Bắt đầu biết ơn, không phải vì mọi thứ đều hoàn hảo, mà vì bạn vẫn còn đang sống. Bắt đầu sống tỉnh thức, vì chỉ khi tâm bạn sáng, bạn mới dẫn mình đi đúng đường. Và mỗi tối trước khi ngủ, hãy tự hỏi, hôm nay mình đã gieo hạt gì? Nếu bạn chưa hài lòng, không sao cả. Ngày mai là một mảnh đất mới. Bạn lại gieo tiếp bằng tất cả sự ý thức, sự tử tế và lòng yêu thương. Không ai sinh ra đã có cuộc sống viên mãn, nhưng ai cũng có thể gieo lại nhân để bước dần đến một cuộc đời an vui. Người hạnh phúc không phải là người không có nỗi khổ, mà là người biết cách không gieo thêm khổ đau. Người nhẹ lòng không phải vì họ được ưu ái hơn ai, mà vì họ đã biết cách gỡ từng nút thắt từ chính mình. Hôm nay, hãy sống như thể mỗi điều bạn nghĩ, mỗi lời bạn nói, mỗi việc bạn làm đều là hạt giống cho tương lai. Và bạn sẽ thấy, không cần phải giàu sang, không cần phải hoàn hảo, bạn vẫn có thể sống một đời sâu sắc và an vui. Vì bạn đã biết điều quan trọng nhất: tôi gieo hạt gì hôm nay, tôi sẽ gặt quả ấy mai sau. Có những nỗi khổ tưởng như không thể gọi tên. Có những đoạn đường bạn đã đi qua với bàn chân rướm máu và trái tim rã rời, nhưng bạn vẫn đang ở đây, vẫn thở, vẫn lắng nghe, vẫn đang tìm một hướng đi an lành cho chính mình. Và bạn biết không, chỉ riêng việc bạn đang ngồi lại, lặng lẽ mở lòng để đón nhận một bài học về nhân quả cũng đã là một dấu hiệu của sự chuyển nghiệp rồi. Cuộc đời này không ai tránh khỏi khổ đau. Không phải vì ta xấu số, cũng không phải vì cuộc đời bất công, mà vì ta đang đi giữa một dòng chảy vô hình mang tên nghiệp báo. Nhưng Đức Phật không đến để khiến bạn sợ hãi nghiệp. Ngài đến để chỉ bạn một con đường. Hãy tỉnh thức, hãy nhìn sâu vào nhân quả, và hãy tin rằng tâm thiện có thể làm tan nghiệp dữ. Ngài không hứa rằng con đường này dễ đi, nhưng Ngài bảo rằng nếu bạn biết nhân quả, bạn sẽ bớt khổ. Vì khi ấy, bạn không còn hỏi tại sao điều này xảy đến với tôi, mà bạn sẽ hỏi tôi đã gieo gì và tôi có thể gieo lại điều gì tốt hơn từ hôm nay. Và nếu bạn đi xa hơn nữa, bạn sẽ biết cách chuyển nghiệp. Không cần lên chùa cạo đầu, không cần từ bỏ cuộc sống đời thường. Chỉ cần bạn biết quay vào trong, nhìn lại mình với lòng trung thực, sửa một điều sai, ngừng một thói quen xấu, buông một tâm sân giận là bạn đang chuyển nghiệp rồi. Một người biết sám hối là một người đang gặt trái của tự do. Một người biết giữ miệng là một người đang gieo phước. Một người biết giúp người khác vượt qua đau khổ là người đã mở ra một con đường an vui cho chính mình. Vì nghiệp không cố định, nghiệp vận hành theo từng khoảnh khắc tâm thức. Chỉ cần tâm bạn đổi, nghiệp cũng bắt đầu đổi. Bạn càng sáng suốt, nghiệp càng nhẹ. Bạn càng từ bi, quả báo càng lành. Bạn thân mến, đừng vội trách mình vì những điều đã qua. Đừng mãi dằn vặt vì những lỗi lầm đã lỡ. Hãy nhìn về phía trước, nơi mà từng lời bạn nói, từng điều bạn nghĩ, từng việc bạn làm đang gieo nên tương lai của chính bạn. Đời này
Ta không thể chọn nghiệp mình sinh ra, nhưng ta có thể chọn cách mình sống tiếp. Không cần phải trở thành một bậc hiền triết, chỉ cần bạn mỗi ngày một chút sống có ý thức hơn hôm qua là đủ. Và nếu bạn đang ở giai đoạn khó khăn nhất, hãy nhớ điều này: khổ đau không phải kẻ thù, nó là tiếng chuông đánh thức. Nó bảo bạn đã đến lúc sống khác đi, đã đến lúc ngồi xuống và nhìn thật sâu vào chính mình. Từ đó bạn sẽ thấy không gì quý hơn sự bình an, không điều gì đẹp hơn một người biết sống có nhân, có quả, và không ánh sáng nào mạnh mẽ hơn lòng tin rằng tôi có thể đổi đời từ những hạt giống tôi gieo hôm nay. Nếu điều bạn vừa nghe chạm được vào một nơi sâu thẳm trong bạn, hãy để lại một bình luận bên dưới như một cam kết dịu dàng với chính mình: tôi chọn sống với nhân quả để đời này bình an, đời sau tốt lành. Và đừng quên đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc từ Phật Pháp, từ đời sống, từ những triết lý giúp bạn sống an, sống lành, sống vững chãi. Hẹn gặp lại bạn trong những chuyến hành trình tiếp theo, nơi chúng ta không đi đâu xa mà chỉ về gần hơn với chính mình. Và nơi đó là bắt đầu của một đời sống mới, đời sống của hiểu, của thương, của nhân quả nhiệm màu.